được, mà tại vì ảnh cũng hơi rảnh rồi ảnh móc nhà nó cũng đỡ hơn cái khoan anh em ơi. Mình khoan là này kia nó mau lỡ đường nước lắm. Còn này anh móc ở dưới này anh đắp lên cặp đây để nó cũng im nữa. Này 4708 không có SB nha mấy anh em. Rồi SB thì nó như là nghe mấy anh chủ này nói mấy cái dòng SB là cái dòng sau của thằng 4708 này mấy anh em. Cũng có mấy anh em nói là cái thằng SB á là nó có ủi đầu, còn không có SB này là không có ủi đầu nữa mấy anh em, chứ nó ra cái đẩy trước nữa. Cũng có mấy anh em nói là thằng SB á là nó chạy nó số nó có một số 4 nó nhanh hơn cái thằng 4708 không SB này nha. Chỉ số nó có một số 4 nó hơi lẹ hơn thôi. Còn đợt qua nguyên con về Việt Nam mình có đợt cũng có video có con này lúc trước nó qua mới là nó qua giá từ 360, 365 là đầu máy không anh em. Còn địa thì tầm khoảng 250, 260. Thì cái loại máy đẹp còn bao nhiêu phần trăm ấy nè. Dòng SB thường là nó có ủi đầu, còn không SB là nó không có ủi đầu nữa mấy anh em. Thì mình nghe mấy anh em mà này kia nói mình tham khảo nha mấy anh em. Máy này của anh chủ này đất này đất nhà của anh mấy anh em. Ở đây thì đồng này ở đây thì của thằng Vĩnh Nhận, xã Vĩnh Nhận, huyện Châu Thành của tỉnh An Giang nha mấy anh em. Thì anh chủ này cũng đất nhà nè, anh không có làm dàn khoan, anh có cái dàn cào sắt này nè, cào đất luôn anh em ơi. Nhưng mà khoan cũng được mà cào sắt này cũng được, mà cào sắt này thì nó không có im bằng khoan mà nó đỡ lỡ đường nước anh em. Cào này ở dưới cái móc cào lên đây be nó đỡ, không có lỡ cái đường nước rồi. Còn mình mà khoan rồi thì nó lỡ đường nước đó mấy anh em ơi nè, thấy không? Anh móc ở dưới anh đưa lên cặp trên đây nè, nó đỡ, không có đỡ đường nước. Còn khoan rồi lỡ đường nước chân mấy anh em ơi. Máy này nó không có ủi đầu mà nó không có tạ đầu nữa mấy anh em. Còn 4708 thì mình xa thì nó dòm cũng giống 5018 rồi mấy anh em. Nó có khác cái anh em mình để ý là hai bên cái lỗ ở trước 5018 nó có hai cái lỗ tai hai bên, nó làm lưới nó giải nhiệt cho gió nó mát mấy anh em. Còn thằng này thì nó không có, thường thằng 4,8 thường xin lỗi mấy anh em, thường thằng 5018 với thằng 4018 thì nó có cái lưới hai bên lỗ tai hai bên như mấy anh em. Sắt cào nó mới xuống nha mấy anh em. Còn có chân cây thì mình để chặt đất với mình cào nước thôi, chứ mình cào đất này nước này nó không xuống đâu. Chân sắt nó nặng với cái mỏ nó cứng lắm mấy anh em. Mái nhà mình cũng làm chặt đất nhà và nhà này kia có chân sắt này nó làm có chân sắt này ủi khô đất khô, mình chơi khô mình đuổi im lắm.
tới đây thì